Kính thưa quý vị, mưa lũ tại thành phố Detroit. Tính từ Detroit, truyền thông địa phương loan báo mưa như trút nước đổ xuống thành phố Detroit thuộc tiểu bang Michigan. Lượng mưa gần 5 inch làm thành cơn lũ, gây ngập lụt các tầng hầm và vùng ngoại ô. Những con đường xa lộ chính bị phong tỏa, người đi xe gắn máy hoảng hồn vì không thể tìm thấy đường vào xa lộ và các khu phố. Về chiều, cảnh sát ban hành những lời khuyến nghị yêu cầu người đi xe gắn máy tránh dùng những đường xa lộ. Phát ngôn viên của Sở Cảnh sát Michigan là Trung úy Michael Shaw cho biết tất cả những con đường xa lộ đều bị lũ lụt, rất khó xác định độ sâu, vì thế không lái xe trên xa lộ.